Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bánh cuốn là một trong những món ăn mà mình rất thích và thường xuyên làm cho gia đình. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một công thức làm bánh cuốn bằng cách tự pha bột với những loại bột đơn giản, dễ tìm mà bếp nào cũng có. Đây là công thức mà mình rất tâm đắc. Bánh cuốn được tráng bằng chảo nhưng vẫn mềm dai. Để qua ngày hôm sau, chỉ cần quay lại trong lò vi sóng là ngon như mới luôn. Lớp bánh tráng mỏng, đều, mềm mại, trong suốt nhưng không bị rách, tạo cảm giác mịn màng khi ăn. Nhân thịt bằm đậm đà kết hợp với hành khô và mộc nhĩ giòn sần sật, nêm nếm vừa vặn tạo hương vị thơm ngon đặc trưng. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món ăn này với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để pha bột làm bánh cuốn, mình có 3 loại bột. 200g bột gạo lọc. Mình dùng bột gạo lọc để phần bánh cuốn của mình được dẻo dai hơn. Đây là nhãn hiệu mà mình thường mua, bột gạo lọc Sa Đéc. Bình thường mình có mua sản phẩm này ở chợ Việt Nam và ở các chợ châu Á đều có. Ở Việt Nam thì các bạn có thể tìm trong các quầy đồ khô ở chợ hoặc ở siêu thị nha. Thêm vào đây 150g bột năng và 50g tinh bột khoai tây. Tinh bột khoai tây mình dùng hiệu này nè. Các loại bột này các bạn dùng nhãn hiệu nào cũng được ha. Nếu không có bột gạo lọc thì các bạn làm bằng bột gạo bình thường cũng được. Thêm 1 muỗng cà phê muối vào hỗn hợp bột và tiếp tục trộn đều. Muối giúp tăng thêm cho vị bánh cuốn. Thêm vào 1 lít nước. Từ từ đổ nước vào hỗn hợp bột. Vừa đổ các bạn vừa khuấy đều để bột không bị vón cục. Khuấy đến khi hỗn hợp trở nên mịn màng ha. Để phần bột được thơm và ngon hơn, bột năng có tác dụng làm bánh có độ trong và dai, giúp bánh không bị rách khi cuốn. Bột khoai tây giúp bánh có độ mềm và không bị cứng khi nguội. Trong lúc để cho phần bột nghỉ thì mình sẽ đi sơ chế những nguyên liệu khác để làm nhân bánh. Băm nhỏ hành tím và tỏi. Chia hành tỏi thành 2 phần, một phần để làm hành tỏi phi và một phần mình để xào nhân. Và một ít tỏi băm nữa mình sẽ để riêng, để lát nữa mình pha nước chấm. Nấm mèo mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Để phần nhân giòn ngon hơn và không bị ngán thì mình dùng thêm 100g hành tây cắt nhỏ ra như thế này. Bây giờ mình sẽ đi phi hành tỏi. Cho dầu vào chảo. Dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào. Phi cho đến khi hành tỏi chuyển vàng như thế này. Mình đổ ra rây, lọc phần dầu ra riêng và phần hành tỏi riêng ha. Mình dùng một cái chảo khác và mình đi xào nhân. Cho một chút dầu vào chảo. Cho hành tỏi vào phi thơm. Tiếp đó mình cho hành tây vào xào thơm. Khi hành tây dậy mùi thơm thì mình đổ hết 300g thịt băm vào và xào chín. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu. Trộn đều cho thịt thấm gia vị. Xào trên lửa lớn cho đến khi phần thịt gần cạn hết nước thì mình cho hết nấm vào và đảo đều. Tiếp tục xào cho đến khi nấm chín, khoảng 5 phút nha các bạn. Phần nhân bây giờ đã chín rồi thì mình cho hết chỗ hành tỏi phi vào, đảo đều, rồi tắt bếp. Nhân bánh cuốn có thêm hành phi sẽ rất là thơm và hấp dẫn. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Trở lại phần bột đã pha, đừng quên cho thêm 1 muỗng canh dầu tỏi phi vào nha. Khuấy đều lên. Tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị xong, bây giờ mình đi tráng bánh luôn. Đặt một cái chảo không dính lên bếp, đun nóng chảo ở lửa nhỏ. Mình dùng chảo phẳng, khi nào chảo đã nóng
Không cần quét dầu lên mặt chảo đâu nha các bạn. Cứ để vậy mình tráng bánh thôi. Nhưng phải bảo đảm là chảo đủ nóng để bột bám được ngay khi vừa tiếp xúc với chảo. Khi thấy bánh trở nên trong suốt và dễ dàng tách ra khỏi chảo thì bạn có thể lấy bánh ra và đặt lên đĩa. Để lấy bánh ra dễ dàng thì mình dùng 2 cái que xiên thịt này, giống như cái đũa lấy bánh khi mà mình tráng bằng nồi hơi vậy đó các bạn. Mình chập lại, nhúng qua nước, sau đó thì mình luồn với bánh cuốn và có thể dễ dàng nhấc bánh ra ha. Chuẩn bị một cái đĩa và căng màng bọc thực phẩm để cho bề mặt được phẳng. Rồi mình đặt bánh lên đó, cho nhân vào giữa. Rồi dùng cái cây xiên que này cuộn đều lại. Và sau đó rút nhẹ nhàng ra. Vậy là đã hoàn thành một cái bánh cuốn rồi. Bây giờ mình tiếp tục tráng bánh và lặp lại quá trình này cho đến khi hết phần bột nha. Mình khuấy đều hỗn hợp bột trước khi tráng để bảo đảm là bột không bị lắng xuống ha. Dùng muỗng múc một lượng bột vừa đủ, đổ vào chảo và nhanh chóng nghiêng chảo để bột chảy đều khắp mặt chảo và thành một lớp mỏng như thế này. Đậy nắp lại và để bánh chín trong vòng khoảng 1 đến 2 phút. Vậy là món bánh tráng cuốn chảo nhân thịt thơm ngon đã hoàn thành rồi. Bánh tráng mềm mịn, dẻo dai, ôm trọn lấy lớp nhân thịt xào đậm đà, thơm phức hành tỏi phi, hấp dẫn lắm các bạn. Độ giòn của nấm mèo, vị ngọt tự nhiên của thịt heo và giòn của hành tây. Phần vỏ bánh dẻo dai, mỏng, mềm mịn, trong suốt. Mình có thể nhìn thấy được phần nhân bên trong luôn nè. Độ mềm không khác gì như bánh tráng cuốn nồi hơi, nhưng làm cách này vừa nhanh vừa đơn giản. Chỉ cần những dụng cụ đơn giản mà bếp nào cũng có. Bánh cuốn ăn kèm với chả lụa, nem chua, các loại rau thơm, dưa leo, giá. Mình trộn lại và chấm kèm với nước mắm chua ngọt tùy thích nha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi đến hết video. Hy vọng rằng công thức đơn giản này sẽ giúp bạn và gia đình có những bữa ăn thật ngon miệng và bổ dưỡng. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn nút like, chia sẻ để nhiều người cùng biết đến. Hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ công thức nấu ăn nào của mình. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay góp ý, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình rất vui được lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn nấu ăn vui vẻ và thành công nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại trong video kỳ tới nha. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.